Vâng, Hoàng Long xin kính chào tất cả quý vị. Quý vị cũng khỏe không ạ? Chúng ta chuẩn bị đón một mùa xuân mới rồi, một năm mới thật là nhiều niềm vui. Thì hôm nay Hoàng Long và Hoàng Quy có mặt ở đây để chung vui với quý vị trong những đêm cuối cùng của năm cũ. Thì Hoàng Long và Hoàng Quy xin chúc tất cả quý vị có một năm mới thật nhiều niềm vui, thật nhiều tài lộc và làm ăn phát tài. Bài gì đi Quy? Và ca khúc tiếp theo xin mời tất cả quý vị. Và Hồng Quyên với Hoàng Lâm sẽ gửi đến quý vị một sáng tác của Hoàng Lâm, một nhạc phẩm rất là dễ thương được mang tên Đêm Giao Thừa nghe bài giọng cổ. Xin mời quý vị cùng nghe. Rời xa phố hương, bước chân buồn tha
xa dần trôi về đồng xứ đã về đây mình ta càng thêm đắm say ngàn lời thơ dương cất cao thành ngàn lời yêu thương xuống của lòng ta có em là tình Làm hát một mình hay hát song ca với Hồng Vinh nữa ạ? Song ca đi.